Hello everyone, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay cô Trang này tiếp tục giúp các bạn ôn tập bài về nhà nhé. Hôm vừa rồi chúng ta đã chuyển sang chủ đề tiếp theo, đó là chủ đề về farm animals, động vật nuôi trong trang trại, đúng không nhỉ? Và các bạn cùng nhìn màn hình ôn tập nghe và nhắc lại cho cô nhé. If you want look at screen, listen and repeat after me. Let's review. Okay, the first one, everyone say bird, bird, bird. I can see a bird. And what is it? Cat. It is a cat. Cat, cat. And what is it? It is a hen, hen, hen. Giờ này Xuân. And what is it? Rooster. It is a rooster, rooster. And này Xuân. Chúng mình cố lại nhé. Bird, cat, hen, rooster. Và hôm vừa rồi chúng ta học một cái mẫu câu, đó là what do you see? Các bạn nhìn thấy gì? Và chúng ta quan sát thấy gì ở trên màn hình đấy nhỉ? I see a cat. I see a cat. Mình nhìn thấy một con mèo, đúng không nhỉ? Vậy chúng mình cùng thực hành với cô nhé. What do you see? I see a bird. I see a cat. I see a hen. I see a rooster. Rồi, ở phần này chúng ta còn có một cái bài nữa, đó là cô giáo yêu cầu các bạn luyện đọc ở nhà phần bài tập trong sách ấy. Thì chúng ta cùng nhìn vào thực hành cùng với cô nhé. Bird, a bird. I see a yellow bird. The bird is big. Cat, a cat. I see a purple cat. The cat is big. And next one, hen, a hen. I see an orange hen. The hen is big. Rooster, a rooster. I see a rooster. The rooster is big. Chúng ta có một cái tính từ big, đó là to lớn. Và đây các bạn nhìn thấy, ví dụ như cô giáo muốn miêu tả màu sắc của các con vật này thì cô giáo sẽ để màu sắc từ trước tên con vật, ví dụ là an orange hen, a yellow bird, a purple cat. Rồi chúng mình sẽ tự ôn tập bài về nhà, sau đó là quay bài gửi cô và viết thư mới nhé. So goodbye everyone.